Cá kho làng Vũ Đại, một món ăn đặc sản với hương vị độc đáo. Giềng được thái lát mỏng, chuẩn bị cho việc kho cá. Nước cốt tương cua hoặc nước mắm cốt là bí quyết tạo nên hương vị. Lớp giềng được xếp cẩn thận giữa đáy nồi. Cá được đặt vào nồi, sẵn sàng cho quá trình kho tỉ mỉ. Nắp nồi được đậy lại, bắt đầu quá trình kho kéo dài. Chờ đợi trong sự phấn khích, cá đang kho từ từ. Món cá kho đã hoàn thành, sẵn sàng để thưởng thức.